Xin chào anh em, hôm nay mình trên tay bộ keycap là Cherry Tribal anh em nhé. Bộ này thì có profile là Cherry. Cherry này, chất liệu PC. PC và in các hình họa tiết ở trên này, rất là nét. Hiệu ứng toilet thì cực kỳ đẹp, anh em có thể thấy đây, xuyên nét rất đẹp. Bộ này thì sẽ không có phần numpad, tuy nhiên thì sẽ có thêm space dài 7U, space nắm, ISO Enter. Chơi từ TKL, Alice anh em nhé. Đấy. Các ký tự in này rất là nét, hiệu ứng toàn LED thì cực kỳ đẹp. LED này thì anh em chơi mạch ngược mạch xuôi đều rất là đẹp nhé. Đây là khi tắt LED đây. Anh em có thể bấm vào hàng bên dưới để mua hàng nhé. Cảm ơn anh em.